some shorter, sometimes 4 to 5. But you see, it's never our goal. This is the difference between Mahayana and the externalists. Because the externalists, that's the end goal. Because when you have the ability to see that, you know what happens? You can make a lot of money. It's easy to make more money. All you have to say, okay, I'll tell you now. I will sit there watching TV. Okay, there's a tennis match on. Okay. This has happened to be a quarterfinal. When I open the TV set, I say, I know exactly who's going to be in the semi-finals before they finish playing. All I have to do is get online and take out my credit card number and say, hey, let me bet on. Okay. So this is. That's what people shoot for. That's what people cultivate. That's not why we cultivate. That's a difference. Because when you do that, you get stuck with that. We move on. When you move on, I am curious because when you one move of my on, friends, you get a lot bigger. My friend is saying picture. He trained and then now he can see. He just sees some lotus moving into the Buddha. He could be crazy too. Huh? You never know. He could be crazy too. Yeah. So I say maybe you have something in your if people boast about those spiritual powers, don't believe them. They're no good. Because spiritual powers are never meant to be displayed and also or commercialized. And you also have this power is will be more complicated. Right. And those are small ones. Because once what happens if you have spiritual powers, that's how you can see what's going to happen. Let's say tennis match. You get stuck there. So all you do is all days looking at tennis matches, finding for ways to make more money. Where's the time to cultivate? That's another. See, another kind of story. That's where the approach is wrong. We cultivate because we want to open wisdom. The more you progress, the further you progress, the bigger you are, the more your ability. I can see this, then the more you do this kind of world is very sure. But you see, you shouldn't have a next generation. You shouldn't seek to believe. You see, that's the whole point. Why you cultivate is not for the sake of believing whether it exists or right or wrong. What is your problem? Let's talk about what you want to get fixed. We help you fix it. Then you believe it. No, from just from a scientific point. Right. You scientific background. Okay. To be continued. Future, we should be wearing black robes. You want me to do that?
Sangha with great virtue, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, discern the wonderful Dharma wheel, to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung kính đại đức thắng thịnh, ý thức pháp hội cấp nhất thiết chúng sinh, tinh tiến diệu pháp luân nhau đạo ngã môn, như há điều sanh tự đi cố đà la, tốc chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suchedoye Olavadi Samyao Samputosye. Namo Saranto Suchedoye Olavadi Samyao. Namo Dakkatha Toya Yara Arahade Tamme Tambo Dagoa. Namo Dakkatha The unsurpassed, deep, profound, subtle, wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Ôm thường thầm thầm đi diệu pháp, bất thiên vạn kiếp nạn tao ngộ, gã kim kiến đắc văn thọ trì, nguyện dạy như lai chân thật. For Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattvas, Great Master Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good known advisors, Amitofo. Chư Phật Bồ Tát, thưa Địa Tạng Bồ Tát, Hòa Thượng Tiên Hóa, thưa quý vị sư cô, thưa quý vị tri thức, người đặt Phật. Let me start first by apologizing to the Bhikshuni here, because when you hit the wood face in the morning, after we're done, when you go in a silent recitation, before you hit it 3 times, you should wait that everyone can sit down and ready, and then you hit it 3 times. So you were rushing her in the morning, which is impolite. Okay, it's not intentional, but we all should know that. Agree? So please accept our apology for being so impolite this morning. Okay? Also, tôi xin lỗi cái sư cô mới tới ngày hôm nay là tại vì hồi sáng trong lúc mà vào cái phần mà niệm âm thầm đó, thì cái câu này cổ gõ mõ 3 lần sớm, thường phải đời cho người ta ngồi xuống hết rồi mới gõ 3 lần. Ok? Về hồi sáng mình làm như vậy mình thúc sư cô rất không được lịch sự. Okay. The other thing too is that as we're getting more organized, when you do the person who does the Dharma request, which is a very formal event, so you should be, if possible, wearing black robe and a sash if you have it. If not, it's okay. If you are a Buddhist disciple, you should be wearing black robes and a sash. Okay? Why is that? Let me translate first before I forget. Cái lúc mà cái thực hành pháp là cái việc rất quan trọng. Thành ra khi mà mình là bình thường thì không sao.
Còn nếu đã là Phật tử rồi mà đã thọ giới rồi thì phải nên mặc áo đàng hoàng nghiêm chỉnh để mà thỉnh pháp. Tại sao vậy? Tại vì quý vị đang đại diện cho đại chúng để thỉnh pháp. Why is that? Because you are representing the great assembly to request for dharma from the Buddhas and Bodhisattva. Okay. Therefore, you have to be at your best. It's not a casual thing. All right. Tại vì mình đại diện để đại chúng để mà thỉnh pháp để chư Phật Bồ Tát, thành ra mình phải biết lễ phép và rất biết trang nghiêm hơn. All right. We are beginning to lecture on the Earth Store Sutra. We are about on page number 2 now, I think, or number 3, after almost 3 months of lecture. So you can tell we are going extremely fast. Chúng tôi là bắt đầu giảng kinh này, bắt đầu tháng 2 này nhận giảng kinh này. Bây giờ tới đây ngày hôm nay là tới được cái trang thứ 2 và trang thứ 3 rồi. Tôi giảng rất là lẹ, thành phải biết chú tâm mình. Okay, we are at the section where we talk about spirits. Về cái phần về các thần. The sprout and seedling spirits. Thần diệu giá. Sprouts refers to things that can grow to a certain height, and seedlings are basically seeds that you plant into the ground. Cái niêu là cái nó sinh trưởng, nó sinh cao lên, còn cái giá là cái trưởng tử. Okay. Day and night and space spirits, ngày đêm, không gian, thần. This is kind of interesting because this is the only place where I could find information is Venerable Shenhua, my teacher, my so-called teacher, my so-claimed to be my teacher. I have to be careful. Cái này là cái phần này là phần tôi thấy phần ngài Tuyên Hóa mới giảng, tôi không có ai giảng cái này hết, là tôi thấy hay, tôi mới để. That's why I kept it here, because he says that the day starts at midnight, where the yang energy rises. The yang energy rises right beginning from midnight, and then night, in contrast, begins at noon. Okay, ban ngày thì bắt đầu từ giữa đêm, còn cái đêm thì bắt đầu buổi trưa. Okay. The interesting thing here, what caught my attention here is that you have to pay attention to what happens to you when you talk about this, because between 3 and 5 a.m. or 3 and 5 p.m. there's some arisal of lust energy within your system, which I find fascinating. Tôi thấy nó hay cho là tại vì ngày Tuyên Hóa giảng từ 3 giờ đến 5 giờ sáng và 3 giờ 5 giờ chiều, không cần gì cả sáng và chiều nữa, là cái lúc đó là lúc mà cái tình dục nó nhảy như vậy. Okay, so this is the way we are. This is how we are made up. Okay, con người mình nên như vậy đó. Okay, so it's not your imagination. So it happened 3 or 5 in the afternoon. You start to think about something. Okay, it's from you, no one else. Một ngày chiều là sáng bắt đầu nghĩ bậy bạ, nó lại cái tình dục nó nhảy lên, phải cẩn thận. Why is it important? If you are aware, this is why we cultivate. We cultivate because to heighten the awareness of what's happening to us. Mình tu thì mình càng ngày mình càng dày về cái chuyện nó xảy ra trong cơ thể mình, hệ thống mình gì nó xảy ra. So what happens is that desire, if you can contain desire, desire is a form of energy. Okay, look at it. You can think of it as like nuclear energy. You can harness it. You can put it to good use,
will help the cultivation tremendous. Okay. Tại sao mình cần chú ý cái đó? Tại vì cái dục tính là cái tương tự giống như là nuclear energy. Hả? Năng lực nguyên tử. Đó là cái lực mình có trong người. Nếu biết dùng cái lực đó để mà tu thì mình thành đạo gì? I see. This what differentiates a savvy cultivator from a regular cultivator. Okay, we know to use things to our advantage. Know how to use our resources to develop our abilities a lot faster. Cái người tu hành khéo léo biết dùng những cái gì mình có, những cái tài lực mình có để mình tiến bộ lẹ hơn. Okay. The analogy here is remember earlier when we mentioned on the fourth dhyana heaven, there's a fork between the abundant heaven and no thought heaven. Okay, the abundant heaven 3A is where wisdom grows, whereas a fork 3B, no thought heaven, is where desires flourish. Okay, and the cultivators in Mahayana, you want to stay within the good fork. Okay, whereas the externalists, they tend to go for fulfilling their desire. Pay attention to that. You see, they sell the ability, their dharma will enable you to fulfill your desire. Okay? Mahayana, we don't do that. Desire is not that big of a deal. Desire are not they're not your best friends. So that's why they come to you and they say, look, you practice my dharma, you're going to open your spiritual penetration, open the eyes and get all these advantages. Go with me. You know? Pay me money. I give you all these things. Okay? That's their sales pitch. Mahayana can say, those are so petty stuff. There's such much more interesting, fascinating things in life, in those things. That's a big difference. You have to pay attention. Okay? Tôi nói là cái phần mà để mình biết dùng cái dục tính của mình, dùng nó cái năng lực đó thì mình có thể chuyển những cái thành vào cái về mình lẹ hơn. Mình giống như lúc trước mình cái phần lúc mà tứ thiền mình giảng là có lúc tứ thiền cái tầng thứ ba là có cả ba một phần bên này hai cái tầng trời đó. Okay, một phần là bên tu ngoại đạo là nó tới đó qua cái tầng trời đó để mình thỏa mãn cái dục tính, còn cái phần trời chính của đại thừa mình là phần trời vào đó để mình phát triển trí tuệ. Nó cần chuyện đó tôi giảng cho biết là cái bác mới tới ngày hôm nay là bác hỏi tôi về cái thần thông. Tôi nói thần thông thì ai cũng có đấy, thần thông thì mình có sẵn mình chưa biết xài thôi. Thì cái khác của đại thừa cái ngoại đạo ở chỗ là đại thừa mình không quan trọng thần thông, dù ngoại đạo nó quan trọng thần thông là mục tiêu của họ, còn đại thừa mình là trí huệ là mục tiêu của cái đại thừa, mở mang trí huệ. Khi trí huệ quý vị có trí huệ rồi thần thông sẽ có. Okay? Cái tụi ngoại đạo nó chú trọng thần thông nó sẽ bị kẹt, mình không bị kẹt như vậy. Question? Thắc mắc gì không? Good, thanks. Mountain spirits, thần núi. To know the name of this mountain spirit, very influential guy, Idol, thần Bi La, thần núi này. Núi là có thần sống. So as you see, even mountains, even if you can't see them, the spirits who live in mountains, especially bigger mountains, lots of spirits. Or earth spirits, thần đất. Chinese is very profound. Chinese earth is a homonym for bottom, meaning at the very bottom, at your foundation. Cái tạo hay lắm, cái tạo chữ đất rồi, tạo có nghĩa là thấp nhất, cái đáy. And the beautiful thing about that concept is that even though you're at the very bottom of things, you are able to produce a myriad of things. You produce the support and benefit a myriad of things. That is
the beauty of the Chinese culture. You see, Western culture, we want to be at the top. We want to be numero uno. The Chinese culture, we want to be at the bottom. No one can see us. No one notices. And yet we support the whole world. The mountain top is only one point. The great earth is the entire thing, and no one notices. Okay? That's the difference in Eastern and Western philosophy. Okay? And guess what? Nowadays, the younger Chinese and the younger Japanese, they go to the Western culture and say, hey, me first, I'm the greatest. Look at me. They're losing track of the great treasure of the culture, the heritage they have. Am I offending anyone? Are you young people? I thought I'd remind you of your heritage. The Chinese heritage, Eastern culture is extremely profound for us. That's where the wisdom resides. Deep wisdom is in Eastern culture. But we're slowly translating that and transplanting it into the Western culture, okay, through lectures like this. Okay, so don't develop any complex of inferiority on me now. Tôi nói dạng như này họ nghe là tại vì khác biệt cái văn hóa Tây phương, văn hóa Á Đông là cái đó. Tây phương là đòi nhất, nó đòi lên trên, đòi hơn người ta. Còn Á Đông mình thì muốn ở dưới, giống đất thì nằm dưới đất. Tất cả đều phải lưu hưởng cái đất, không ai biết ở đất ở đó, không ai biết cái đất. Cái khác biệt gì đó, cái văn hóa bên Á Đông sâu xa hơn nhiều, xa hơn Tây phương nhiều. In particular, Jambudvipas in our southern continent, the spirit here, his name is Jin Lao. Okay, you should know his name because he is a potent guy, very influential. You can drop names. That's why we mention these names, so that in the future you can drop names and say, hey, by the way, Jin Lao, I want to say hello. Châu Việt Nam này có thần gọi là Kim Lao. Mình để biết tên những người này để mà vì họ, mấy người này họ có cái lực, có quyền lực để biết tên họ thì có lợi. Any problems here, Danny? Questions? No, I'm just discussing about the sound quality with Jack. He's on the call. Oh, you discussing with Jack? Yeah, so because he was saying the sound didn't pick up that well, so I said I'm gonna move closer, and he said okay. Okay. So we by the way, we are on slide number 128. I apologize. Please remind me if I forget, because as I get older, I'm losing my mind day by day. I appreciate some help. Yes. There's a slide number right here. Can't see it, huh? Right here. Yes, you're on that. Too small? It's fine. You can't see from back there? Well, I know back you can't see. No. Okay. And I have to change the background. Okay. I will work on it. Thank you. The root and marsh spirits, seeing that again, more list of the spirits. Move up here, oh, by the way, move up here. Don't be afraid. I'm not gonna embarrass you too much. I was thinking about sitting on that side. Trust me. I moved to that side. Yeah, we make an exception for you. You move as close as you can so that you can help those online listeners. You can move here if you like, and it's up to you. It makes me look much better too, like I have a tender or something like that. And make sure you take a picture, huh? I will try over there. Seeing that
Okay, so we have the smaller streams called ropes, and the marshes where the water is stagnant. Okay, mấy cái nước lắc nhắc, mình thần lắc nhắc này. See, I don't. You can tell I don't look them very attach much importance to them because I don't mention anything. So it's okay to see. Okay. Space spirits, thần không gian trung thần. The guy here, the spirit here, is called Sunyata, Thuấn Nhã Đa, thần này tên Thuấn Nhã Đa. The concept here is that material things are obstructive, whereas emptiness is not real and does not obstruct. Okay, and this guy is empty, space spirit. Distinction here for you folks. Okay, let me translate first. Thì những vật, những thể vật thì nó có sự chướng ngại, còn không gian không cản trở gì. Thì quan trọng đây là sao? Là quý vị những người mà theo học theo cái gốc tiểu thừa thì trong tiểu thừa cái không gian gọi là không gian là bị phân biệt được nhờ ánh sáng với tối. In Hinayana, we discern space as light or darkness. Okay, and that's the substance of space. The definition of space is the combination of the light and darkness. Okay, whereas in Mahayana, space itself, see, the Buddha's wisdom is much deeper. So you see emptiness manifests as color, as a substance. Okay, substance does manifest as a color. Otherwise, you can't see it. Okay. Còn bên đại thừa mình thì biết rõ hơn về cái công đại thừa mình có thể hiện ra màu, không nhất hiện sắc vi thể, có nghĩa là cái không là mình thấy được, để mà khi mà cái không nó hiện cái hình ra, cái đó là cái thể của nó. Trong cái không nó có cái màu. Okay. So the body of this particular spirit here, which is also very influential, is the body that has no coarse marks, very subtle, wonderful color. Cái ông thần này, cái thân thể đấy, không có những cái tương thô, tương rất là subtle. Subtle. You guys should have a Vietnamese dictionary for me down there, okay? I have a dictionary. Next time I buy one, yeah. Subtle is very, very, very refined. Rất vi tế and wonderful color, màu rất là đẹp. Okay. Heaven spirits, thiên thần. The heaven means manifesting in skies. Khi trời là xuất hiện ở trong trên bầu trời. It means cool and composed, có nghĩa là thẳng nhiên, lofty and far, cao vị. All the spirits have a ruler, have a king named Hao Thiên Sang Di. Có một cái những cái thiên thần đó, có cái thiên thần vua tên là Hào Thiên Thượng Đế, also called Thái Y, cũng là tên Thái Nhất. He has 5 assistant kings. That's how important he is. He has 5 assistants who also sub kings. Có 5 cái vị giúp đỡ, 5 vị đó cũng là vua luôn, gọi là tiểu vua. Okay. Food and drink spirits. Ẩm thực, yes. Which slide number is? Slide number 131. Thank you. Okay. They're important because we rely on food and drinks to subsist. Quan trọng tại vì mình phải cần ăn uống, không ăn uống thì chết. And the interesting thing here, slide number 131,
And the interesting thing here is that you guys, we tend to take things that we can eat or drink as if you have control over it. We don't. Zero control. It has been predetermined by someone else. Someone else decides what you're going to eat today. Isn't it interesting? But you can choose not to eat. Right? You can choose not to eat. And that guy also has an influence over that as well. He says, today. You think it's you. Not necessarily. Fascinating, huh? And we think we are in command. Think about it. We are numero uno. We are the king, right? Not always. Cái phần ẩm thực này nó vui là tại vì những đồ ăn uống mình tưởng là mình quyết định cái gì, thì ra đồ ăn uống là do một thần quyết định mình ăn cái ăn được gì, uống được gì. Okay? So are there many food and drink spirits? And a lot of them? Some people eat more, some people eat less, and some are very busy guy. He's a very busy guy. Oh, he's just one? Yeah, this guy, the Chinese call it Zhao Shen. It's a kitchen god. Okay, more known as a kitchen god. So if you want to influence his decision making, you can bribe the kitchen god. This is what the Chinese do. This is the Orientals. What the Orientals do. They have a kitchen god, and they make offerings. Okay, and try to get on that god's good side. This is it. So when they do that, they actually are communicating with this particular food and drink spirit. Okay? They're buying influence, in other words. That's the way it is. Thì như bên Á Đông mình cúng thần táo đó, thần táo là cúng thần táo. Thần táo là ông thần này là người quyết định cho cái đồ ăn uống của mình. Grass and wood spirits. They also have their own resident spirits, and in particular grass, the roots are not sturdy and perish easily. Okay, thảo là cỏ, một cái đồ đó nó có thần ở hết, như là cỏ, nó có thần ở sống. Think about it. Doesn't it bother you that there's spirits living in your grass in your lawn right now, in front of your house? Thì nghĩ vậy, cái nhà đó, cái nhà mà tụi cắt cỏ đó, cỏ là có thần sống. Doesn't it bother you? Scare we, huh? Every week when you hire someone to mow your lawn, you're chopping down someone else's house. Where do they go afterward? They get evicted. Think about it. Just like you live in your house right now in Cerritos. Every week, somebody comes down with a huge spinning thing that flattens your house and comes back the following week. And they build it again. Next week, same thing again. How powerful is this God? Huh? How powerful is this? How powerful? Not powerful. No name. See, the clue here is no name. Good question. Hiểu không? Cái đạo luật này là tụi nó cỏ nó có thần. Mỗi ngày về nhà cắt cỏ, mỗi ngày mình phá cái nhà người ta. Nghe kinh hoàng không? Mỗi tuần mình cắt cỏ, rồi mình cắt cỏ cho mình, mỗi tuần mình phá nhà người ta. Think how fascinating life is, folks. That's what I'm trying to point out to you. You think you know it all, that you're so important, and it's okay for you to go around and do and commit offenses and create and inflict sufferings on others without knowing it. Isn't it fascinating how life is? Thấy hay không? Mình cứ tưởng mình biết hết. Trong lúc mình cắt cỏ chuyện làm thường ngày chứ gì?
Từ mỗi tuần mình cắt cỏ, mỗi lần cắt cỏ mình hành hạ người ta, mình tạo nghiệp. Why is that? Tại sao vậy? Do you ever wonder yourself why? Huh? Why? No way? You guys are all fun. What happened? If it comes down to petty stuff, you don't want to ask questions. Or you want to ask deep and profound questions, right? Not the grassy stuff. Những gì cao sâu, cao siêu quý vị mới hỏi. Còn cái gì mà tầm thường như là cỏ là những ngày hỏi. Sẽ kỳ dữ. Sao tâm phân biệt dễ sợ vậy? Huh? Yes. It's ignorance. What? It's ignorance. We just don't know what we're doing. It's the nature of their existence, folks. Cái này là cái đặc tính của cái cuộc sống của những người thần. Okay? They are there to undergo retribution. Họ mỗi ngày, mỗi tuần bị hại như vậy, tại họ phải trả cái nghiệp. Okay? These spirits happen to be the low-end spirits, where they are considered the poorer spirits like ourselves in the spectrum of the strata in the American society. We are like the poorer kind. I'm sure. I mean, I'm referring to myself, not you, of course. I'm a beggar. Remember? So I'm in the society level. I'm at the very bottom. Okay, I'm about the same level as the grass spirits in that scale. Okay. So because of that, these are very poor, the lowly status. Therefore, not good things happen to them by the nature of their existence, because that's the nature of their retribution. Yes. Do they have a way out of their cycle? Of course. So they're not destined to stay in thoracic earth. They have ways out, but it's not that easy. Once you get into their realms, it's not easy to get out. But of course, there's a way out. I mean, it's just a matter of time. When you pay up your retribution, then you get out. It's a matter of the question is how to get out quicker. Okay, of course, there are ways to. Let me translate first before I forget. Okay, hang on. I forgot already. Never mind. Ok. Tại vì cái này quan trọng, tại vì những cái lý do là tại vì họ phải trả cái nghiệp đó, thành ra cũng giống như là cái loại thần này, cái loại mà cái tầng cái giai cấp xã hội thấp, giống như tôi là người ăn mày, thành ra cái giai cấp thấp ngày ăn mày, thành ra cái thần này cũng vậy, nó thấp như giống như tôi, thành ra cái thấp như vậy thì có nhiều chuyện không tốt xảy ra, ráng là gì. Ok. Câu hỏi là có cách nào thoát được không? Nó đương nhiên thoát được. Cái thoát tự nhiên đầu tiên nhất là khi mình trả xong cái việc đó thì mình thoát được. Đều trả xong mình lâu lắm mới trả xong. Thì cái vấn đề là làm sao mình thoát sớm thì có nhiều phương tiện. Okay. Question. The grass and the spirits, are they just inhabitants? Yeah, I mean, if you cut a tree, the spirit is not the tree itself, but they just take shelter in the tree. It's just live there. So if you cut it, they just move to another tree or something like that. Right. If they can. Because when they move to another tree, what happens? They have to deal with the resident tree spirit. He or she may disagree. It's not that easy. So every tree has spirits in it. Usually. Right, you cannot. Those are houses. Simply they're houses. And they have no empty houses. Not always. You never know. Maybe a tree
tree spirit gets older and croaks. But they must have a cycle also. Yeah, they have a lifespan, just like so we do. that they can rotate spirits. They have a lifespan just like we do. They have a family just like we do. They have children, they have wives, they have husbands, they have wealth. So there are They don't have cars like we do, but they have just like us. So the grass happens to be the house for a few days a week. That's all they got. So just like us, you know, on weekend we come here and look important and talk, the Dharma talks, and afterwards we go back and live in the tree, you know, homeless. Yeah. We're not the only ones that are creating a problem for them, though, when their roots are so fragile that they will perish in winter. Sure. And lose their house in the wintertime, Sure. as well as from mowing. Or even perish. Cold. Cold. Certainly. They'll have help, yeah. Or go hungry. So, I mean, at least It's their retribution. At least by mowing, there's an opportunity for it to replenish itself. Yeah. But in winter, there isn't. Yeah. It's Are you making excuses for your actions? no. So it's okay? Yeah, it's just that, I mean, those spirits just don't really have a chance any way they turn. Tôi nói là mấy thần là giống như mình, họ có gia đình, có vợ, có con, có cha, có mẹ, có con, có cái, rồi có của cải, có thần có của cải, có thần công của cải, thành ra sống như mình, thành ra quả báo họ như vậy. Okay. Again here, we list out a general number of ghosts and spirits, and the actual number is incalculable. Nói diễn tả một sơ sơ vài thần thôi, chỉ cả đủ loại thần tới tham dự cái pháp hội. Yes. Master, I think this question is going back to a few slides before that. Last week you talked about trees and we're cutting them, we're filing off ending them. Right. What is the solution to that? I mean, people still have to maintain the law, maintain the trees. I mean, what do we do? Cut the grass, like everyone else. If everyone else is doing it, it must be okay. That's my wisdom. Hỏi là người ta bây giờ sao? Mỗi tuần người ta cắt cỏ, bây giờ sao mình làm gì bây giờ? Thì nói thì ai cắt, ai cũng đều cắt. Thì đại chúng cắt thì chắc là đủ sao đó. It's you have to choose between inflicting suffering to the spirits or inflicting suffering to your neighbors. What's your choice? Personal choice. I rather inflict suffering on no one, but that's why I don't have a house. I don't have to worry about this. You see why there's some advantages for being penniless and a beggar. Your problem, not mine. So in essence, really, that's why the nature of the existence is that, because of that equation is either between offending the humans or the authorities versus offending the inhumans. Okay? The inhumans lose. That's the nature of the retribution. Thành ra cái vấn đề là giữa khi mình cắt cỏ mình xúc phạm những thần, mình không cắt cỏ mình xúc phạm những người gia láng gì của mình xúc phạm chính quyền, thì mình phải chọn xúc phạm ai bây giờ? Tôi không biết cái vị chọn sai, tôi không xúc phạm ai hết, thì vậy tôi người vô tài sản, vô của gì còn không có vấn đề nữa. Đó là cái ưu điểm của những người xuất gia. We do have some advantages, more than you think. Okay. Any other questions?
Is the sound better now, Hajjat? Yeah, it is. Oh, good. Get closer. In addition, all the great ghost kings from the Saha and other worlds assembled together. There were the evil-eyed ghost king, the blood-eating ghost king, the essence and energy-eating ghost king, the fetus and egg-eating ghost king, the sickness-spreading ghost king, the poison-gathering ghost king, the kind-hearted ghost king, the blessings and benefit ghost king, the great love and respect ghost king, and others. Các quốc độ khác và quốc độ này còn có các chúa quỷ lớn như chúa quỷ mắt dữ, chúa quỷ ăn huyết, chúa quỷ ăn tinh chất, chúa quỷ ăn thai trứng, chúa quỷ gây bệnh tật, chúa quỷ trừ độc, chúa quỷ từ tâm, chúa quỷ phước lợi, chúa quỷ rất yêu kính. Những chúa quỷ như vậy cũng đến tập hội. You guys don't realize on slide number 134. Yeah, that's right. Keep it handy. Thank you. You guys don't realize how lucky you are to see this slide, this Vietnamese slide here, because it's a lot more work than it appears. Because what happened is that the Vietnamese sutras, text, the translation, horrible. Thấy được cái này là phải phiên dịch, tại cái phiên dịch của tôi vì mình thấy mấy cái phiên dịch của thầy dịch tập tùm lum lại tệ không được. I'm extremely disappointed with the Vietnamese sutra text. Okay, why do I say that? Because I like offending people sometimes. And the real reason is that this is why the Vietnamese and Mahayana is virtually non-existent, because they have inaccurate texts, so they can't cultivate properly. Do not think you be reading you can be reading a sutra text for 20 years, 30 years. If you read inaccurate sutra text, your wisdom is going to be inaccurate. Đừng có tưởng là đọc kinh 20 năm, nghiên cứu kinh 20 năm, 30 năm là cái gì ghê gớm đâu. Nếu quý vị nghiên cứu thời gian lâu như vậy mà kinh điển nó sai lầm, nó không chính xác, cái trí tuệ quý vị, cái hiểu biết quý vị cũng là không chính xác. Okay, so last year when I started lecturing in Vietnamese, I thought, oh, I have so much work driving to San Jose and then have to lecture and then drive back. That's very, very time consuming and tiring. So I would pick up a sutra text from the internet and blink on the screen and then talk about it. Okay. Năm ngoái khi tôi đi sang Jose tôi giảng kinh thì xa còn bận rộn là cứ lấy trên internet xuống xong thổi lên màn ảnh xong giảng thôi. And I realized that the longer I spent time lecturing on that, I realized that the Vietnamese text was so inaccurate. I was so unhappy. So what happened is that last year's lecture is based on inaccurate sutra text. So it's no good. It really, really makes me so devastated. And what I spent time lecturing is very important cultivation information that I was hoping I would reveal through that text. And the text happens to be inaccurate. So part of it is good, the other part is inaccurate. So is this What your a pain is translation? that? Is this your translation? This is my corrections. Your correction? Yes. Ngày nói mà tôi giảng cái kinh Di giáo là cái phần truyền cái vỏ khách luyện tu luyện là phần quan trọng. That section where we explain cultivation techniques, it cannot be found anywhere. I just felt like talking about it, and only available in Vietnamese, because the English is, I forgot. As soon as I speak Vietnamese long enough, more than 5 minutes, I forget about the prior 5 minutes. So, and so that information is kind of interesting, but then the text is inaccurate. It's based on inaccurate stuff. It really, really annoys, very annoying. And this is what the Vietnamese have to work with.
Don't quote me now, quote. I'm just a low life telling you my exasperations. Okay? This is why I found myself going to the Chinese sources, going to the Chinese masters to learn from the Chinese and go back and explain it to the Vietnamese and explain it to the Caucasians, because the Vietnamese source is so poor. I hope that if you're not too offended, that you bring forth the mind to cultivate harder and open your wisdom, come back and help all these Vietnamese people here, because otherwise, without the accurate text, there's no way for them to progress very high. Tại vì cứ nói luôn nó tới hoài cái chuyện này, tại vì nhiều khi mất lòng nhiều người lắm, mất lòng nhiều thầy nhiều cô lắm. Nhưng đều phải nói nhắc tới, tại vì hy vọng quý vị phát tâm để mà tu, mở cái đề ra để mà sửa ra cái kinh điển này. Tại nó kinh điển đó, không thể nào thành công trong việc tu hành. Impossible, không cách nào. Đây là trạng thái Phật giáo Việt Nam. Nghe không nào? Okay, moving on to more neutral stuff. Yes. I heard when you say say Ghost King's name correctly, then you can evoke response, or it doesn't matter. I skipped that. Okay. Eventually, you know how to use it. But for now, for today, we have. It's so much more important. Though I'm not going to worry about those things. It's very simple. Never mind. Okay. The world is yin and yang, and dark and bright, and so the world is dual. Concept duality in Mahayana. Okay. Duality, concept yin and yang. One, you have something that exists. You have a counterbalancing act that exists at the same time. Be humble. Thế gian có âm có dương, tối có đen. Có nghĩa thế gian gọi là nhị nguyên. The slide number 135. Thank you. The world is dual. Therefore, meaning that whatever something exists, there's thế giới nó nhị nguyên, thành ra cái gì có tồn tại thì có cái nó ngược lại, nó hoàn toàn tương phản, nó cùng tồn tại với mình cùng lúc. Okay? So you not think you are the most important thing in the world. Some beings like dragons, could be yin and yang, and some beings like gods and spirits are yang, whereas a ghost are yin. Okay, you tiên với cái thần là dương, còn quỷ là âm, còn rồng là âm và dương, có thể âm hoặc có thể dương. What happens here is that the ghosts, in essence, are troublemakers. Những quỷ là tụi nó thích làm vậy. Because the troublemakers need to be kept in check. Therefore, they have kings who are in charge of them. Okay? Vì vậy, phải có những vua quỷ để giữ cho nó trật tự. And interesting here is that in the netherworld, in the yin sphere, the Earth Store Bodhisattva is a teaching world, the teaching host. He's teaching them. Hai chỗ là cái U Minh giáo chủ là ngài Địa Tạng Bồ Tát là đang dạy. You see, so what happens is that we have all these monks and nuns and people here in human realm teach the Yang world, okay, our world. In the Yin world, there's Earth Store Bodhisattva who's really helping them right now. Okay, and ngài Địa Tạng là biết quả. The ghost, quỷ là quỷ có nghĩa là trở lại, hay quỷ tàu có nghĩa trở lại. Khi mà chết trở lại cái chỗ đó, mà
tạo nghiệp. So the concept here, the concept of ghost existence is that you stuck there, you cycle through. That's why the question earlier about can you as a way for you to escape? Yes, there is, but it's very difficult because the nature of the existence is that they keep on cycling through at the same place. The same. Okay, it's not fun. That's why cultivation. You try to avoid falling to the lower realm for that reason because it's very difficult to escape. That's why a few weeks ago someone asked about a lady asked me about the fate of her deceased father. So the first thing I check is he in a three evil path? Okay, because that's what we fear. He happened to be in a human realm, but that's something else. Thì cái quan trọng chỗ quỷ là cái quỷ là theo chữ Tàu, quỷ có nghĩa là trở lại, có nghĩa là một khi chết rồi trở lại cái chỗ cái cõi sống, cái chỗ mà mình tạo nghiệp. Thành ra tới cái cảnh giới của quỷ phiền khó thoát cái sợ, cứ trở lại đó họ khó thoát cái sợ. Thành ra khi mình tu hành mình muốn thoát, mình muốn né đọa vào tam ác độ là gì? Một khi lọt vào tam ác độ thì khó thoát cái sự. Okay. Questions? When you mention the term, the concept of king, chúa, they have awesome virtue, quái đức. They could be honored or could be lowly. Okay. Chúa có thể quý, dòng dõi quý, hoặc có thể tiền, có thể thấp hèn. The kings have wealth, abundant clothes and food. Có của cải, có đầy đủ áo quần và đồ ăn. Wearing heavenly clothes, mặc áo quần mặc thiên y. Eating heavenly offered food, ăn của đồ ăn họ do những thiên thần tới phúc. Think about it, folks. If you happen to be a ghost king, you're eating food being offered from the heavens. Isn't it cool? Heavenly food, much better than home. Làm cho quỷ sướng nha. Tại vì ăn cho quỷ là ăn của đồ ăn của trên trời cúng. Yes. Is it ghost kings are transformed by the Bodhisattva? Yes, them too. So you have to be a Bodhisattva to be a ghost king. No, you don't. But actually, what happened is that a lot of them manifest as ghost kings to help. Because you see, think about it this way. It's easy to teach them when you're a ghost. When you want to teach ghosts, it's easier to manifest as a ghost king, a person of influence, to teach. This is called in Mahayana. It's called Tụng Sư. That's Bodhisattva. Hỏi là một những cái quỷ này là Bồ Tát hay sao? Đúng, Bồ Tát làm pháp đại thừa. Lý do là tại vì muốn dạy, muốn dụ những cái quỷ, mấy cái quỷ nó khó dạy lắm. Thành ra mình phải hiện ra là làm cái quỷ nó mới sợ, nó mới để mình dạy nó mới nghe nào. Thế đây là cái hành của những ngài Bồ Tát. Và Bồ Tát người ta dùng cái hành nó gọi là đồng sự đó. Cái pháp tứ nhất pháp của pháp đại thừa mình là đồng sự, thể hiện ra làm cái quỷ để dạy cái quỷ. Thành thì họ là Bồ Tát. The refining appearance, cái cốt tướng rất là refined, rất là thanh cao. They carefree, roam with leisure, sống thượng sướng. The ghost kings happen to have a very pleasant existence. Cuộc sống nó sướng. Họ rất ít ưu tư và đi đâu đi long vòng đều được. This is the king here. How do you become a ghost king? Okay. Làm sao mà thành làm quý vị được? From a prior life, practicing great giving,
And so that's why they become wealthy. Tại vì kiếp trước họ làm đại bố thí, thành bây giờ mới giàu có phước báo nhiều. But while practicing great giving, they made a mistake. It's a small twist. Okay. Khổ là khi họ đại bố thí vậy mà chậm tí xíu rồi. What's wrong? They tend to be flattering and not straightforward, not truthful. I mean, that's the retribution. Tại vì khi một dầu họ đại làm bố thí rất là nhiều, nhưng cái khổ cái tính tình họ là xỉn khúc, có nghĩa là hay nịnh bợ mà không thẳng thắn, không thành thật, thành bị cái nghiệp báo. Isn't that fascinating? See, so you Catholics promote giving, right? Wealthy giving things. Okay? On one hand you give, right? On the other hand you steal from the banks and from the government. You kiss up to your boss. You end up being a ghost king. You will not necessarily be reborn in the heavens. See, this is what the Catholic Dharma is so confusing. They don't realize it's all these twists and turns. You err just a little bit, that's it. You fall. Fascinating, isn't it? See how when you have a big picture, it's so much easier to cultivate. All the same is true, except they forgot to mention all these twists and turns where you can fall off. Yeah, give me money. Yeah, sign over your house, sign over your, give me your car, give me your paycheck, 10% of your paycheck. Okay? And they forgot to mention all these. So, not the heavens. This is going down. Khổ tôi gặp là tại vì mấy người công giáo ta dạy phải bố thí, ta tiền cho bạc cho của cải. Thì chuyện là tốt, để họ cũng dạy là không nên xỉn khúc, không nên bất thật. Thành một bên là cho, một bên là làm bậy. Cuối cùng thay vì pháp họ cho họ lên hy vọng lên sinh cõi thiên, cuối cùng họ sanh xuống cõi quỷ. Okay, any questions? Any Catholic here or Christian here that I should be aware of, so that I will moderate my words in the future? Yes. So say if the Bodhisattva wants to be a ghost king, Yes. Is it like as he wishes then he manifests as a ghost king, or he has to be a human and then practice giving and stealing at the same time, then he ended up being a ghost king? So you're interested in becoming a ghost king? I was just wondering how the process goes. It varies. It's not fixed. It's so many permutations. Could happen. But hỏi là sao thành mấy Bồ Tát sao mà thành chú quỷ? Người ta phải trước làm người xong rồi cho bố thí. It's a good question by the way. Bố thí xong rồi làm bậy làm bạ xong rồi rớt xuống này. But Bodhisattvas do not have to go through that all the time. Bodhisattvas usually, and don't quote me now because I'm not a Bodhisattva. Usually they do not commit offenses. They just use the transformation power. If they have that power, not all of them have. Thành tôi nói là cẩn thận, tại tôi uống tờ Bồ Tát, tại tôi nói là nói cho vui nữa nè. Là mấy Bồ Tát thường ta không cần phải làm người xong rồi bố thí xong rồi bày làm bạ để mà rớt xuống cõi nó mới giúp được người ta. Bồ Tát thường ta có. What happens usually? What happens is that the most common route for Bodhisattva is that they make a vow. They say, okay, they cultivate and reach Bodhisattva-ship, and then they say, and look at it and say, wow, my parents or prior life is now stuck in the ghost realm. And then there rules my great-grandparents, and then my father, and then my all my relatives, a bunch of them there. So I'd like to become a ghost king, to come and help them out. Okay, that's one example. So they make that vow, and then they go and be born directly to become a ghost king.
just like them. That's the most common form. Okay? Nói là bình thường thì những Bồ Tát khi người ta từ cách là từ thông thường người ta tu thành Bồ Tát rồi cái người ta như có thần thông, mọi thần thông rồi thấy có nhân duyên thì mình trở lại với có quả quỷ để giúp đỡ, chẳng hạn như những cha mẹ kiếp trước mình hoặc là thân thuộc mình cũng như cái đồ họa bằng cái quả quỷ, là mình phát nguyện làm chú để ta giúp họ, dạy họ. Because if you make the vow to become a ghost only, the parents and your relatives of prior lives will not listen to you. You will only die. Okay, so they have to manifest it. Okay. Thành ra họ phải hiện ra, họ làm cái nguyện. Nên khi họ làm cái nguyện, họ sinh vào cái cõi này, rất phải cõi. So they deliberately chose to fall. See, that's the beauty of the Dharma, folks. That's why I love the question. Câu hỏi nó hay, tại vì cái ngài Bồ Tát á, là ngài nguyện làm cái nguyện để ngài đọa thì giúp người ta. So what happened? In other words, that the Bodhisattva Dharma is that they choose to undergo suffering to help you, to help us. That's why the Bodhisattva we do smart. We don't know what to do that, so they have to do that. Ngài Bồ Tát hay là người ta làm như vậy tại cái nguyện này để ngài Bồ Tát người ta nguyện chịu khổ để giúp mình. Okay? Any other question? Slide number 137. Evil eye ghost king. Chú quỷ mắt dữ. Where the eyes are very, very scary. Mắt dễ sợ lắm. The mind itself has a spirit, has a light, which manifests and can be seen through the eyes. Okay. Tâm của mình, trí của mình, nó có cái thần, nó có ánh sáng mà có thể hiện ra, có thể thấy được qua ánh mắt. Nothing new, right? Không có gì mới nữa không? Okay. This is Chinese wisdom now. Bây giờ cái này là mới đó nha. The eye itself has an opening which is in unison with the liver, has direct correlation with the liver. Mở mắt ra là nó có cái ảnh hưởng về với cái gan. Okay. Your eyeballs has an impact on your kidneys. Con người của mình, cái mắt tròn của mình là nó có liên quan với cái thận của mình. And you want to nurture your spirits, you have to do it in darkness. Okay. This is secret Eastern medicine knowledge. The Italians have one of those. They have to? Italians not as good. Right? Wait, Italians is just their imagination. This is the Bodhisattva's wisdom. This Chinese wisdom here is taught by a Bodhisattva. Okay? Of course, you Chinese people now think this is so obsolete, not up to date anymore. So inaccurate. But this is it has a secret to how you manipulate the correlation with the health of your liver and your kidneys and your spirit. Okay? Any questions? What you might be interested in knowing is probably right now is the eyes. The eyes manifest nice and evil from the mind, or the kindness and the patience. Okay, the eyes are nice and evil corresponds to how your mind is kind or patient. Okay? Chắc quý vị muốn biết rõ những cái mà thích thực dụng hơn là mắt là đẹp hoặc là actually should be impatient. I'm incorrect.
Get the mind impatient. Let me make a correction right now. Excuse me. On slide number 137, it should be the seventh line where it says eyes, nice, evil from mind, kindness, or patience. Should read kindness/impatience. That's a typo. Because impatience is a manifestation of an evil mind. That's the point. Con mắt mà cho đến ta chịu ăn thì tại vì mắt là nếu như mà con mắt mà tốt thì tặng cái tâm nó từ tâm, còn con mắt mà nó lộ ra cái ác ở tại trong tâm nó mình không có cái này. Okay? So you say that by looking at the eyes, Manifest. You can read, look at people's eyes, and you can tell. Okay. For example, never mind. For example, if someone becomes impatient at you, you look at the expression of the eyes. Right. That's evil right there. That's evil eyes. Right. That's a corollary. Okay? Yes. Or you see a kind person, okay, that's what a nice eyes is. This is very precise. Okay? Cái dạng khi mà gặp người mà người ta có vẻ không kiên nhẫn, cái nổi nóng thì kiên nhẫn với mình, cái đó cái ánh mắt là cái ánh mắt ác. Còn gặp người mà người ta rất có từ tâm thì nhìn vào đó ánh mắt của cái tốt. Okay? Sutra says here the angry look can harm the body and life. Kinh nhiều ý kinh nói là một cái nếu mình nhìn cái ánh nhìn mà sân hận để có thể hãm hại cái cơ thể người khác và có thể giết người ta. Sân ngục thì chi nại chí phá hoại thân mạng. You know that, did you? Quý vị biết ha? the look destroys somebody else or destroy itself. I mean, what that person who has anger. The observable effect is you destroying others. Câu hỏi là khi mình nói mình phá hoại người ta, phá hoại mình, tôi nói cái trả lời là cái mình thấy được là phá hoại người ta. But you don't realize you're also destroying your body as well. Nhưng nếu quý vị không biết là quý vị trong lúc đó quý vị đang tự hoại cái thân thể. I give you an example. Tôi nói ví dụ. My late master, Vietnamese master, ví dụ là thầy Mạng Giác, thầy Hòa thượng Mạng Giác, thầy của tôi đó. He has a huge temper. Thầy nóng tính vậy sao? So what happens is that when you nurture anger in your system, pay attention now. This is very personal, guys. Tại vì chú để ý biết, tại vì cái này là thực tế lắm nha. Là nếu như mà thầy Hòa thượng tôi, thầy sư phụ mà thầy my teacher Vietnamese master is Venerable Mạng Giác, Mạng meaning Duyện, Mạng Duyện. He allowed me to become fully ordained monk, so he's my teacher. He's my ordained my monk. He's one of the two teachers I have. So he has a huge temper. Okay. Ngài nóng tính như sợ. Thành ra khi mà quý vị mình nuôi cái lửa giận trong người như vậy, okay? Quý vị biết chuyện gì xảy ra. You know what happens? Every time you get angry at someone, mỗi lần quý vị giận một người khác như vậy, is the equivalent of getting a beating to your heart, taking a beating. Beating on your heart. Would you like that at your age? Any age? This is the person that's angry, not the person. Person who's angry. The person that's angry. Getting the equivalent of getting your heart being beaten up.
quan trọng, tại mỗi khi mình giận người khác, mình nuôi cái giận trong người, có nghĩa là cái tim mình đang bị đánh. Okay, think about it. So Master used to get angry left and right. Something good is not the way he likes it, he gets angry and yells at people. And he's such a high-ranking level monk that it's okay, right? That's how he expresses his displeasure. Okay? Thành mỗi lần ông là cao tăng mà, ông thích thì ông la mắng chửi thôi, không có giận thôi. What happened is that towards the end of his life, he has triple bypass surgery, all kinds of heart problems. Và sau khi trước khi thầy Mạng Giác thầy chết rồi, thầy bị bệnh tim nặng dễ sợ, thì rất là nặng. What they don't also realize is that even doctors back then didn't realize that his liver is also shot. Người ta không biết là cái gan của tiêu. Why is that? Because if your heart is damaged, your liver organ is also damaged. Người ta không biết thôi, thì theo cái đông y thì nếu như cái tim bị hư thì cái gan bị hư. That's how damaging it is. Okay? So that's what you do to yourself. So far so good? Okay, now suppose you have some kung fu. Okay? Bây giờ đó là mình mới nói về các cá nhân mình, cái bộ thân mình thôi. Ví dụ giờ cái gì có cái công phu. This is important now. This is why the difference between Mahayana and externalists. See, Mahayana externalists, we work on our kung fu, we build our kung fu, we all have kung fu, right? The difference is how we build it and how we use it. Khác biệt cái tụ gọi đạo với đại thừa mình không khác gì lắm, tại mình đều có võ, luyện võ thì luyện công phu mà, có công phu này. Cái khác biệt lớn nhất là cách mình luyện để đạt công phu đó. Cái chuyện quan trọng hơn nữa là khi có công phu đó, mình dùng cái công phu để làm cái gì. Okay? The externalists, they never, they don't have a dharma to deal with the anger. For them, anger is okay. It's part of life. Okay? Bên tụng đạo thì nó có cái pháp gì, nó tùy cái lửa giận ấy. Đối với lửa giận là chuyện thông thường của cuộc sống. Okay? So what happens is when they indulge in anger and they have kung fu, chuyện xảy ra khi quý vị có công phu, có nội công mà họ giận người khác. Okay? They are harming that person they get angry. They don't realize. Họ không ngờ rằng khi họ giận người khác, họ đang hại cơ thể. Thì nó, you guys didn't realize it. You see, this is why, folks. This is why when we teach you kung fu, I'm not worried about that much about his spiritual powers. I'm more concerned about how you're going to use it once you have it. See that? Because when you have kung fu, with kung fu comes the responsibility not to abuse it, not to use it to harm others. If you harm others, I can assure you of this, you can expect to lose your kung fu very quickly. Okay? Because we're not going to let it happen. Cái quan trọng là khác biệt giữa đại thừa với ngoại đạo vậy đó. Ngoại đạo nó có giận là nó coi chuyện giận là bình thường, giận thì nó trừng phạt người ta, hại người ta, giết người ta, nó đã thương người ta. Đại thừa quan trọng lúc mình học tu đại thừa, học mà mình không chú trọng về cái thần thông, mình chú trọng cái trí huệ. Tại mình muốn mở trí huệ thì mình không có cái công phu, có thần thông thì mình không làm những cái đó để hại người ta. Đó là cái quan trọng. Okay? Because I ran into a
Qigong guy. I told you, Josefa is a grandmaster, Qigong grandmaster from China, and he harmed me. Yeah, he attacked me. It's the only 7th level samadhi, so, but still you can inflict a lot of damage to your system. A lot of damage. Tôi nói do ví dụ là trước tôi có cái đệ tử gì nó bỏ tôi ra, thầy nó trước khi nó quy với tôi, thầy nó là khí công nên đạo giỏi, đại giáo chủ. Ông đó là ông được truyền nhân của cái dòng khí công đến Tàu, thì câu phu học thì nó được thức định rồi. So this guy here, before Josefa became Buddhist and took refuge in me and received the 5 precepts, that's her grandmaster from China. And this guy, Kung Fu, brought him to the 7th level samadhi. And so what happened is when Josefa decided to defect from the Qigong group to become Buddhist, khi mà đệ tử cụ tôi nó quyết định nó đào ngũ, nó chạy qua bên Phật giáo, she had to die. She had to be punished because just like in the army, if you defect, you have to be punished, right? Otherwise, so that in the future, people who are considering defecting will think twice, right? Thành khi mà nó quyết định nó đào ngũ, nó chạy qua Phật giáo thì nó phải bị trừng trị, nó phải bị giết, trừng trị rất là nặng. So, but only one person defected, right? Nếu một người đào ngũ thôi, but he has 2 people to punish. Okay, để ông đó ông có cần phải trừng trị 2 người thôi, 2 người nào? Người đệ tử cũ, người thầy dám nhận người đệ tử của vợ. So he has to punish 2. The one is the defector and the Buddhist monk who dare accept her as a disciple. So what did he do? He says, before I punish my disciple, my last disciple, let me punish his monk, so that no monk in the future will dare touch my disciples anymore. Okay? Thành ra quyết định là bây giờ trước khi mình trừng trị cái đệ tử của mình trừng trị cái thầy thế nào họ trọng dám nhận thâu đệ tử của mình. So from China, he uses spiritual powers to attack and hurt, and he did. Thành ra từ bên Tàu nó mới dùng thần thông, cái lão dùng thần thông. This is far-fetched. Okay, I apologize, sir. What's your name? You're there. The first day I talk about all over the world. Don't take me too seriously. I talk. Usually, my students they know by now that not to take me too seriously. Okay, I just get. Anyway, so from China, he uses spiritual power to attack me. Okay, very interesting way of attacking people because they have. Remember, they are after spiritual penetrations. Okay, they are there to wield things. Okay, to show off their power. Mình nhớ là tụi nó cái mục tiêu tụi nó luyện để ra thần thông. Tụi nó thần thông nó phải sử dụng, nó phải bị diễn. So the way he attacked you is so fascinating. I was so fascinated at the way how they come and attack you. Okay, là tôi thấy ngộ lắm, tại lúc nó tấn công nó dùng cái thần thông tấn công vui. So I learned so much from their attacks. Học hỏi nhiều lắm. So he couldn't do a thing to me when I was awake. Ban ngày nó quýnh tôi, nó quýnh được. He couldn't go back past beyond my defense. But at night, nhiều ban đêm lúc mình ngủ, nó quýnh là mình chịu đựng. He hurt me real bad. At night. Fascinating how these folks go. So these are deliberately intended
focused on harming. He wanted to kill me. This is not like a. He wanted to kill me. That was his best shot, to kill me. Yeah. Or paralyze me, or turn me into a vegetable. But these aren't just ordinary angers that occur. This is extreme anger. Because you drop a glass of water all over the floor. But it's not that. It's just that if you feel the point. This is a very good point. Very good point, by the way. Nói là cái này cái lửa giận này nó khác lửa giận mỗi ngày là mình giận mình vấp chân mình nổi giận là người ta nói mình nổi lên mình giận. But cái giận là giận mà this is extreme anger. Yeah. Okay? Cái khác với cái này là đại giận. Okay? The point here is not the kind of anger. The point here is that it's not okay to be angry. Mahayana, it's not okay to be angry. No matter whether it's small or big. Anger. Bên đại thừa mình không được quyền giận. Mặc dù giận nhỏ là giận lớn, đều không được giận. That is Mahayana wisdom. It's our way of life. It's our philosophy. This is why we cultivate. Okay? So no matter how high you reach, it's not okay to take out your anger on anyone or anything. It's not okay, folks. Absolutely not. If you take out your anger on someone else, okay, that is when you suffer. That's when you regret. Actually, isn't it as we progress on the path, when we reach different stages, actually, aren't we supposed to become more humble, more soft? Not always. Arhats are cocky like hell. Arhats are very, very. I met some arhats who are extremely arrogant. They have their own ignorance, right? Not because it's general kind of ignorance. It's just like they have the triggers because they haven't dealt with the arrogance. They haven't gotten rid of it, all the arrogance. They have got rid of a huge part of arrogance, but not all of it. So as long as there's still triggers in the system, with the trigger, they become arrogant. That's the nature of their stupidity. Okay? We all have our level of stupidity. Okay? So anyway, it's not okay to get angry, so that's what you have to pay attention to. Okay? You cultivate, you stay away from the anger, stay away from the three poisons. Because really, if you have kung fu, you're angry at someone, you can really harm people with your angry look. Really, trust me. Yesterday we talked about Janice Chi going like those Chi force, Chi Li. She can do that. Don't think about it. That's spiritual power. You harness it and you can harm people with that. You know that. So when you work, you cultivate, you develop these abilities, you get enamored with it, and then you forget about working in your anger. And that's when you get in serious trouble. Yeah. Good question. Thầy nói nãy giờ như vậy thì khi mình giận làm gì đi ạ? You have to first program into your system. Okay? It's not okay to be angry. That's the first reaction you get. It's not okay to be angry. Absolutely not. No matter how right you are, no matter how wrong the other person is, it's not okay to be angry. Thành làm gì bây giờ? Là quan trọng trong cái tâm tiềm thức mình phải nhớ rằng là không có quyền được giận. Mặc dù mình đúng, mặc dù người ta có thể rất là sai, mình không có quyền giận người ta. It's not okay to be angry at anyone. Absolutely. If you still have anger in your system, recognize it, keep working at it. Look at the important thing here. Cái quan trọng như vậy. Mình phải biết rằng mình không có quyền giận. Cái quan trọng nhất là khi mình hiểu như vậy rồi, when you believe in that, folks, you really believe in the principle that it's not okay to be angry, then you have a chance to work with your anger. Until that happens, you cannot deal with anger.
lại trước khi mình phải công mình phải nhận ra là mình không có quyền giận, thì mình mới có thể có cơ hội để mà gạt được cái lửa giận. How do you diffuse it? How do you diffuse it? By not taking action. That's the second step you do. By not unleashing it. Because that it feels good, trust me. When you're angry and you can unleash your anger, it feels so good. That's the scary part. People don't realize. Làm sao mình kiềm chế bây giờ? Kiềm chế một cách là một khi mình biết là mình không có quyền giận rồi, thì phần cái gì là mình không có quyền tác cái lửa giận của mình. Hành động. Một khi mình hành động rất nhiều. Và khi mình giận mình phát cái giận nó ra. Sure. Kinh hoàng. It's a scary thing. It feels good to vent out your anger and punish someone. Think about it. It's a scary thing. You feel good harming someone. That's how stupid you can become. Dễ sợ lắm, tại khi mình tự cho phép mình giận người ta, bốc cái giận ra, là mình đang mình đã thương người ta, đang hãm hại người ta, mình thích thú, mình sướng, mình thảnh thú, dễ sợ không? That's what we live in every day. It's a balance between desire and wisdom, right? Once you unleash it, there's no more wisdom. That's it. Hold it in. That's it. You cloud it. The wisdom body grows if we hold it in, right? Yeah. You get angry, you unleash it. The person reacts. How dare you? How dare you attack me? How dare you, man? And they get angry at you, and then it escalates. That's the end. The beginning of the end. Scary thing. This is how our daily life is. Okay? Anh tại đi. Nghe hiểu đi hả? Okay. Yêu dạ, vậy sẽ nhiều mình giấu. So the question is a real good question because she has a temper. So she asks, so what happens if I get angry? She didn't say I. They say, suppose someone that we, who shall remain nameless gets angry. Does that mean her kung fu will decrease immediately? I said, not immediately. but it will. Is that because the kung fu is used to harm someone, and that's what taking it out of you? I can't speak for the other. I don't know, but just my imagination. I imagine that your teacher would look at that and say, "You learn kung fu from me, you take it and harm others. So what you're doing is I'm also indirectly harming that person." Think about it. Thấy tiền không? Mình bỏ ra quýnh người ta, giận người ta, quýnh người ta, hại người ta. Những thầy mình á, thấy kỳ vậy đó, mình dạy nó, sao nó có bỏ, lấy bỏ, hại người ta. Cái nghĩa mình cũng giúp nó hại người ta. That's when you get in trouble. Not from the other guy, it's usually from the teacher. Thầy kẹt thầy. Tại nó thu bỏ mình đối này, chuyện ngã này. Yes? So even though you're not releasing it, you're still doing harm inside yourself. Absolutely. You harm yourself first. And that's what most people don't realize. So holding it in is don't realize. causing more. If you indulge in anger, you hurt your body first. Yeah. That's the first thing that happens before you harm someone else. You're harming yourself. You don't even know that. When you get older and then you have heart problems,
liver problem. And then doctor is looking at you and saying, too late. It's damaged. Khổ là trước khi mình hại nó mình tự hại. Lúc cứ giận, cứ nuôi lửa giận ngày càng già thì mà bệnh tim, bệnh gan, lúc mà nó bể xuống thì trễ quá. Okay? Yes. Oh, so much interest in anger here. Oh, we will have a special session next week on anger, okay? Yes. It seems like we're going to be stuck here for a long time. Lots of questions. Okay, yes. So that the Qigong master in China, did he lose his Kung Fu? I'm not his teacher. How can I make him lose it? He didn't get it from me. So his teacher was this time. He has no teacher. And he reached He's the grand master. He's top dog. Câu hỏi là cái ông thầy giáo chủ khí công, ông có mất công phu không? Đâu mất, ông giáo chủ, ông nhất rồi, đâu ai, ông đâu có thầy đâu, sao mất rồi? So, it's okay to get angry? Yes? Ông quý vị giận hả? So no one's helping him when he reaches that high level. That's his problem. He reached a level now, no one can help him. He can't get help. That's why he's stuck. That's his misery. Alright? He's stuck. Long time. Keep on making creative offenses, harming yourself, creating offenses, harming yourself. You don't know. You think it's okay. It's miserable existence. Yes? Can you expound on the saying that one thought of anger can burn down the whole force of merit and virtue? That's a different lecture. Yeah, with that, yeah, absolutely. That's the Chinese literary way of putting it. Okay, I try to put it in terms that you folks can identify with. It has to be real. If you mention the force of merit and virtues, it's really for cultivators, right? When we get to that range of cultivation where it gets more refined, where the emphasis is more on merit and virtues, the higher you get up there, that's when it becomes more critical. At this stage here, for you and me, yeah, we're more concerned with what happens in my body and your body. This is real, right? Wait for future sutras like Raj Sutra or Flower Aroma Sutra and so on. Then I elaborate more on it because I could build up our Kung Fu, okay? Allow me to give me a chance to build up my Kung Fu as well because right now my Kung Fu is too low. I can't talk about those high levels. Yes? You're going to let him translate. Is there a form of I don't know how to say this. Are we possessed by this ghost king, this evil-eyed ghost king when we're angry? No. I guess that's No. what I'm saying. No. He doesn't. He's not interested in possessing you. Oh, he didn't. No. So it's me. It's just me. Yeah. There's no ghost there. Well, there's both, but it's not him. Oh, it's not. It's something else. It's the anger ghost that comes and possesses you. That's a good question, by the way. Oh, that's. We have to move on, folks. This is a great study. The more you pull things out of me, I'm going to be stuck here for another month. Okay? I have a question. Oh, okay, more questions. Not on anger. But that's a good question. Let me translate it Vietnamese for these folks because it's kind of interesting. Hỏi là như vậy khi mình giận là có phải có quỷ chúa này nó tới nó nhập mình không? Nó không. Con chúa này cái việc nó phải tới nó nhập mình. Như vậy thì ra lúc mình giận có con quỷ tới nó nhập. Cái chuyện đó là chi tiết mà tôi muốn nói nó nhiều quá. Thôi, let's move on. Yes, question. Two questions here. Well, we need to have something to work with. I know we won't want to spend a whole lot of time. Can't you give us something to work with it? Because What, with the anger? Yes, because every one of us can get angry. We've all got it. Something to work with so that This is a lecture. This is not.
Allow me to expound on these wonderful Mahayana principles. Huh? It's just when like a person, they get mad, you can see it that like they're already possessed by demon. Yeah, it's a demonic Yeah, you possession. just like Yeah. lose your consciousness. It's like you go into a different state, almost like a crazy person for that, at least for that time. Mind dark. Yeah. That's it. You possess. That's why it's so important to make that. That's why it's important for you to realize not so much about the methodology you aware of. That's what happens to you. So before it happens, as soon as you realize it happens, stop. Yeah. That's the only defense you have. Quan trọng là khi mình thấy, ngay lúc mình thấy được lúc mình bị kẹt đó, mình phải ngừng lại, đừng tiếp tục. The Dharma here, Roberta, is to know to stop immediately as soon as you are aware of your anger. Do not add fuel to the fire. Okay? That's the Dharma. And then finally you can invent all sorts. Cái pháp này là cái quan trọng nhất, cái pháp này. This is what interests me about it. I want to point it out to you so that you're aware of the pitfalls, so that you don't think it's okay to do those things. Once you're aware of that, then you will find a way. Okay? And we can discuss more details as we go, with different instances. Also, in our cultivation, shouldn't we also check if we get angry just as easy before we're not really making progress? Well, it's like an affliction. If things that afflicted us yesterday is the same as today, we really didn't make progress in our cultivation. It's self-checking. You have to do checking. You don't check, it's your problem. You can't be helped. You don't check yourself, it's your problem. You choose not to check. Yeah. And you beyond help. Don't ask me for help. Sorry. Cái quan trọng là khi mình biết cái pháp này là cái pháp mà khi mình biết là không nên giờ. Thành một khi mình cái pháp muốn trì là cái dần đó là mình phải tự kiểm điểm đều một khi mà thấy chưa dần ta không được đi tiếp. So what happens is that the beauty of the Dharma is a lot more involved with it. This is the beauty of Mahayana Dharma I just gave you. As soon as you're aware of it, you stop. Right? So you get this far, you become aware of it. Next time you get this far, you become aware of it. Next time it gets shorter and shorter and shorter and shorter and shorter and shorter. That's how you progress. Awareness and stopping, that's what you need to do. See how simple that Mahayana Dharma is? You don't need to write a book like Fit Nibbana or the other time monks write a book on anger. I gave you the solution in 2 steps. Become aware, stop. That's it. As soon as you're aware, stop. You don't need the whole long list of different things. 2 things. Check, stop. When you get angry, heat rises internally. You aware of it, stop. Pháp lại thường hay không đâu từng đi những ông thầy đi những sách giận 2 bước thôi. Biết ý thức không cả ngừng. Nhưng có nghĩa là lần đầu thì ý thức nó hơi trễ mình mới ngừng, sau ý thức hơi trễ mới ngừng. Từ từ ngày mình ý thức càng sớm hơn, ngày mình ngừng sớm hơn, có nghĩa là ngày cái lửa giận càng thành cục đến độ ngày đó mất. See how beautiful it is? This is the time span originally before until today. This is how long it will take you before you become aware and you can stop. Okay? Next week's going to be the same exact thing. Next month it's going to get shorter and shorter and shorter and shorter and shorter until it is so short that it goodbye. That's called no more anger outflow in Mahayana. Isn't it beautiful? Good stuff. Okay, there goes my book royalties.
couldn't believe when I was first started, a monk would spend time writing a book to deal with anger. How can people? It's unconscionable to me. Never mind. Okay. Thì vậy không? Không gì khó đâu. Mahayana has so many ways to fix your problems. It's very simple and yet very profound. Okay? Any questions? Now we're on slide number 138. Thank you. This is another ghost king called blood-eating ghost king. Chú quỷ ăn huyết. He likes to eat flesh blood. Yeah? Comes to slaughterhouses, butcher shops, and feasting on raw meat, fish, or blood. Nó thích ăn huyết. Tới mấy cái chỗ mà nhà đồ tể, ăn thịt, ăn cá, ăn cừu. These ghosts, a bunch of ghosts who love to feed on the fresh blood, and therefore they are really very, very dangerous. It will cause a lot of problems. That's why you need to be kept in check by this ghost king. Mấy cái quỷ ăn thích ăn huyết này nhiều lắm. Thành ra phải cần có ông quỷ này để mà giữ, để chặt cho nó lại. The particular ghosts like to spread blood on food before eating. So whatever they eat, they probably take a little bit of your blood and spread it on it. Oh, yummy! Okay? Nó thích lấy huyết, chén đi lớp huyết trước khi ăn, thích ngon. Just like in Vietnamese, before we eat, we add MSG, right? It tastes better. You go to a restaurant, that's what they do. They go with the MSG. Yeah. A little bit more. From how do you become this ghost king here? From killing, eating blood, and not giving wife and sons. Nó thích giết, nó thích ăn huyết, xong nó không cho vợ con ăn nữa, nó bận tiền như vậy. And now they receive this retribution about it. Okay? Bây giờ nó bị kết quả này. Any questions? No interest on blood. Yes. Next So one. anything related to the Jewish kosher food? Anything? So this cost doesn't like. Let me count how the Jewish culture, because I heard the Jewish are very powerful. I don't want to offend them. Hỏi cái đồ sự Do Thái có tội ăn như vậy thì ra sao? Tôi nói cho phép tôi không có đụng chạm tụi Do Thái, nghe tụi nó dữ, nó mạnh, nó quyền được, nó dữ, nó tới các cổ tôi quyền. Okay? I do pick my battles, like I don't touch those bombers. I don't touch them. Never mind. Just Catholics. They harm them. Essence and energy eating ghost king. Chứ quỷ ăn tinh chất. They call Pisachi, Pisaya, Pisasa. They also call dementia ghosts. They cause dementia in you. Look like a small child, giống đứa nít vậy. They like to eat essential energies of people and plants. When they do that, they will cause plants and people to decay before they're supposed to. Thích ăn những cái tinh khí của người hoặc là của những cây. Làm như vậy thì người với cây sẽ bị khô héo. Sutra says that you know that the real treasure is of the earth, is your chi, okay, and that chi of yours is a real treasure. Treasure it, nurture it, do not waste it. This is why we cultivate, we harness all that chi energy and nurture it. And the Taoists turn it into a lindan. It becomes the immortal elixir. That's what I
call it. When you nurture your chi, wonderful thing happens to you. Mình luyện khí đó, như tụi đạo giáo nó luyện khí thành linh đài. Thì nó hiểu cái sự, the Taoists appreciate the importance of chi, and if you can use it and cultivate it, you can turn it into the most precious gem. Tụi đạo giáo khác nói là nó luyện cái khí để nó luyện khí thành một cái bụi bột. Okay, any questions? Isn't it fascinating how the world is, how different people value different things? Thế giới vui không? Em mở mắt ra em thấy mọi người có cái chấp trước, cái thích thú khác nhau. For today, we're almost there, almost end of the afternoon. Slide number 140. Fierce and egg-eating ghost king. Chú quỷ ăn thai thực, responsible for miscarriages and stillbirths. Những sảy thai với là sanh trước tháng là từ con quỷ nó tạo. You realize that? All those happen because of these ghosts. You think it's random, huh? It is. For example, it is common knowledge that for the ladies, the first time they become pregnant, they can easily lose the pregnancy. Almost all of them don't realize it's caused by a ghost. It's not a random event. How about that? This is Eastern philosophy. This is Eastern wisdom, folks. Let me translate this. Cái nhà mình người phụ nữ mà ta có thai lần đầu từ từ vậy sảy thai, đâu có ai biết là cái sảy thai từ con quỷ nó phá ra, chứ phải từ chuyện ngẫu nhiên đâu. Yes, question. Is it that you have that retribution, so the ghosts would come and do this thing? Yeah, it's all it's causing. Cho nên tự nhiên có, đương nhiên có. Is the father has the retribution, or is that the deity who? Either. Depends. Cái đó là cái nhân quả từ của mẹ của người con. Tùy. Có thể cả hai, có thể mỗi người. Okay. Any other questions? Yes. So would you say that these people that are in favor of abortion and abortionists, they're like inspired by this kind of ghost and they're acting on their behalf? No, that's a different animal. I mean, that's just they're just like. No, this is about miscarriages and stillbirth, not about abortion. Not yet. That's a different category. Ngoài là cái chuyện phá thai là sao? Phá thai cái chuyện vấn đề khác. Cái này thì mình chỉ nói về cái chuyện sảy thai với là sinh sớm. Okay, yes. Well, you're saying the fetus or the mother. Well, how did the fetus form? What about the father? Is there no retribution for that? There's something happening there? Of course, retribution all around. There's plenty to go around. Suppose you want to have a son so bad, and then you have miscarriage. So as a father, you have some consequences as well. So everyone is to blame. Really. Người cha sao? Người cha cũng có cái nhân quả. The interesting thing here, folks. Okay, is the next area of the slide, number 140. Okay? The fetus, after 3 months of its formation, the form, the shape, and the character is not complete yet. Cái 3 tháng đầu có thai thì cái hình tướng với là cái tính tình nó chưa xong, nó chưa hoàn tất. Okay? So what happens is that if you are exposed to goodness, the character
of the child will be good. If you're exposed to bad, the child becomes evil person. Ví dụ cái này là nếu như trong thời gian sau cái thời gian sau cái thời gian mình nó chưa thành hình được, thì nếu mình thân cận cái tốt thiện thì tính tình cái đứa trẻ sẽ là thiện. Nếu thân cận ác thì tính tình đứa trẻ sẽ là ác. This is why if you're born into an evil family, all your siblings are pretty evil. Watch out, folks. Nothing because they're siblings doesn't mean they're not incapable of hurting you. Evil knows no bounds. This is real now, folks. Tôi nói dạ như nếu sinh trong gia đình mà ác thì những anh em họ hàng mình đều là ác. Nên đừng tưởng anh em họ hàng có nghĩa là họ ác, nên họ ác mình dễ sợ. That's life, folks. Any questions? Therefore, in China, in the old days, they have something called the fetus schooling. Hồi xưa, ngày xưa trong Tàu người ta dạy thai, có cái lớp dạy thai. Nên lúc có thai, người sinh bé nó tới dạy. Isn't it fascinating? Eastern wisdom. You didn't know that, did you, sir? The fetus what? Schooling. Fetus schooling. Teach a fetus. So like pre-birth schooling, if you will. Reading sutras or something. Yeah, reading sutras. Great. Isn't it fascinating? This. Yeah. All these things happen for a reason. Okay. Just think about the common sense. Okay. Suppose you see a family. The husband and wife are pretty bad shape. Let's say they're drug addicts. Okay. So they have not only are they drug addicts, they have all kinds of bad habits as well. The woman gets pregnant. What is a child exposed to the entire time? All these evil things. Yeah, right. What chances does a child have of a future? Zero. Right? So the child will probably be a juvenile delinquent if he makes it, or he'll be shot before that. Okay. And so on. That's the nature of the existence, folks. Yes. Charity does not cause for you to push ice for things. Sometimes, but it's influenced by these ghosts. Right? It's the ghost pulling the strings. You don't realize. So they're causing you to eat like shit ice. Yeah. I see how delicious the ice is. Would you like to have an ice cream today? You see how hot it is today? Huh? Guess where it comes from? You think it comes from your head? Not always. Poor lady, I said, oh yeah, mea culpa. I'm sitting here, false thinking about ice cream, and oh my God, how does he know? Terrible. Can't you have any privacy here in the temple? Let me translate first. What do I have to translate? What was that again? Ice cream. Đừng câu hỏi là nếu như buồn cái tưởng buồn phải là xảy thai là tại vì tham ăn đồ ăn kem nhiều quá. Nói đúng ăn kem là làm xảy thai, nhưng thiệt ra cái lý do mình ăn tham ăn kem lúc đó là tại vì con vị nó bò nhọn nó này kem ngon chứ một ngày cái trời nóng kem thích sướng chứ một ăn cái kem nha. Thế bà trò tôi ngồi đó, bà người run rồi nó ủa sao tôi ngồi đó tôi đang ngọn tưởng là kem. Ok. Thành ra hồi xưa ta phải dạy thai, ta dạy. Thành ra ông nó hay nói là dạy thai người ta sao? Đọc kinh, phát triển tốt. Ông thầy, như theo thầy dạy là đứa
đều cái này mình nói chỗ này, chị nói chỗ là nếu mình về phương diện giáo lý thôi, giáo dục thôi, ok, ảnh hưởng giáo dục là cách nào? Sao giáo dục dạy của nó ảnh hưởng đến biết thì một trong những cái phần yếu tố lớn của nó cái giáo dục của đứa con nít là ngay lúc còn hai, thấy dễ sợ. See, the point is well taken. She made a very interesting point. She said her concern is about education. Okay? I pointed out to her that she's worried about the mother's characters and so on, the environment. I'm saying the point here is that I'm pointing it out to you to remind you that education begins very, very early. While the mother is pregnant, you are creating, you're influencing on the child when the lady is pregnant already. You have to pay attention, okay? And that's, if you think about educating your children, okay, you have to start thinking at very early stages. You see, the Western thinking, you wait until you go elementary school and so on, and then you invest, in buying a lot of tutors and so on, so that hoping that someday you become a good person, become a lawyer, a doctor, and so on, a dentist, and so on. Okay? You could do better. But they offer that here. Hmm? They offer that here in the Western world. Theater schooling? Certainly. They have that. They have a lot of, there's books and all that, and things that mothers, pregnant women. But that's based on what basis? See, my basis here is based on the ancient Chinese wisdom. What's the Western basis? I need you to understand there's something called wisdom versus something called superstition. Just because someone else does it doesn't mean it's okay. Okay? Tôi nói có người nói tôi là ở đây có dạy thai cũng này, tôi nói cái quan trọng là hiểu như vậy này. Cái kiến thức này tôi cho biết đó, là từ cái trí huệ mình tỏ mình đại thừa mình Bồ Tát dạy cho mình. Còn trí huệ bên ngoại quốc này không biết là cái căn cứ họ ở đâu, thành phải hiểu như vậy. Bên mình là có cái trí huệ có lý do đàng hoàng, có phương pháp đàng hoàng, còn bên kia là chưa chắc là có cái đúng lý. Okay? So if you don't have the proper foundation, you have the proper principles, the approach is probably not optimal. Tại nếu mình có đúng, không hiểu cái lý, không hiểu có cái hiểu cái lý thuyết ở sau đó, thì cái cách phương pháp mình sẽ không được hoàn hảo. Okay? Any other questions? No interest in pregnancy or education. Oh man. Hôm nay thắc mắc gì về cái chuyện giáo dục này. So and then he exits the womb after 10 months, and then upon exit, a bunch of ghosts waiting there. Oh, yummy! With the forks and knife, waiting. Okay. And sau 10 tháng, hai nó sắp xuất ra thì có một đống quỷ nó đứng đợi, nó cầm cái đĩa, nó cầm cái dao để đợi ăn. Isn't that wonderful? And the cause for becoming a fetus and a eating ghost king is that very fond of killing. You kill and then you eat them, and they won't even give wife to eat and drink. So you gotta be nice to your wife. Tại sao vậy? Tại sao xin gọi cái làm cái quỷ này, cái là quỷ ăn chay, ăn chay trứng? Tại vì thích giết, có cái nghiệp sát, giết xong là ăn. Như để không cho thịt, không cho máu cho vợ ăn. Okay. Now, does it ring a bell here? Có ai thấy cái có liên quan? This is where it rings. This rings home to me. Cái này đối với tôi rất là quen thuộc, because I used to hunt. Trước tôi đi săn. In Minnesota, take a shotgun,
go to the field and shoot field squirrels and rabbits. Bring them back, fresh meat, and feast them. That's the kind of karma I create. So, in the future, when I become a fetus and eating ghost skin, I will remember all of you. And then we didn't do anything. Từ cuộc đời trước tôi thích đi săn, xong rồi ra săn sóc, săn thỏ, xong về ăn ngon, thịt tươi ngon chứ sao? You know, you take the squirrel and you skin it, okay? And you put a little bit of the Chinese spices, and you grill it. Oh, tasty! One of the best meat. Good. See how wonderful it can be, life can be, and that's what I'm going to end up becoming. Too late. What can I do now? The seeds have been planted, so it's a matter of time. Từ mà em nói là hồi xưa thích ngon, lấy da ra xong tẩm một tí ngũ gia vị xong nướng, ăn miếng mắm ngon hết rồi. Ôi nó thơm, thì nó thơm. The meat is so fragrant, it's so tasty. Let me tell you, much better than steak and anything. That's in the Roman family. Serious. In the Roman family. Bây giờ mình trồng cái nhân rồi, bữa nào mình quỷ sao bây giờ? Cool. Okay, any other questions? Okay, no questions? Did you have a question? Yes. Okay. I didn't even follow my notes. I forgot completely. You got me so entranced. I'm now at 140. My notes here at 127. Boy, never mind. All these are not important. It will take me forever to go back to all my notes. Okay. Yes. Question. So this ghost king, does he give us? So he must do something good. So that's why he's a ghost king. Something good? Yeah, otherwise, what enables him to be the king? Because he kills the most. Yeah, he's the worst killer of them all. He killed your mom, he killed your father, he killed the children, and he loves killing babies. How do I know? Wait until I get there, then I tell you. Maybe he cultivates too. hỏi làm sao bộ người làm sao làm chú quỷ hay vậy? Nó giết nhiều nó giết cha giết mẹ giết con, thích giết lít. Làm sao tôi biết được? Khi nào tôi làm quỷ tôi mới biết được. Hỏi ác. Mean question, evil question. Yes. Did I understand you to say that the reason why there's kings is to keep them in check? Yes. Oh. So everybody's not having a miscarriage. No. Only the people who ask for it. Thế hỏi là có cái chú quỷ, không phải là chú quỷ để giữ mấy tụi này được phá à? Như vậy không phải ai cũng bị đấy, nó không. Bị là tại có nhân duyên. Okay. Any other question? That's very good question. Yeah. Don't panic. It happens. Things happen for a reason. You're sick for a reason. You get a miscarriage for a reason. Okay. It's not like you go there and say, eating anymore, and now it's your turn to have a miscarriage. It doesn't work like that. Okay. Không phải nó bốc đồng, nó hứng nó bốc thăm xong nó bắt mình sảy thai đâu. Mình sảy thai tại mình có nhân duyên mình sảy thai. You're sick because of a reason. Sick, bad things happen to you for a reason. Okay? Yes. Thưa thầy, theo con biết bây giờ ở Việt Nam có một cái số người
Chứ sao tôi biết được? Tôi đâu có luyện đâu. Ác không hỏi ác. Chừng nào tôi luyện tôi mới trả lời được, chứ mà tôi chưa luyện thì tôi trả lời. Nhưng mà thầy nói với thầy chú quỷ, nhưng với những người đó là người phàm trần, mà đâu có biết người đó là quỷ hay là người. Mấy người đó là quỷ thiệt. Good. I said, how would I know? You have to wait to practice the Dharma. She said, there's a Dharma in Vietnam where they would take these miscarriages and things and eat them and use them as their kung fu practice. Why are they so healthy? I said, how would I know? I don't know. Seriously, the reason the reason that all those things happen is because they have prior retribution, they're prior blessings. Lý do mà nó đứng ra thiệt ra lý do họ được sống lâu này, họ phải có nguyên nhân nào, tại họ có cái phước để sống lâu lúc đó. Còn cái ác nghiệp lúc trước đó, nó chưa chín thành họ vẫn thoát được. Và như bây giờ tôi nói tôi thú với quý vị. So I said that so from the prior blessings, they have a blessing for a long life, therefore it's still effective. So the evil retribution haven't kicked in yet, but it's a matter of time. So the analogy is that like I confess to you that I have a killing karma, that I'm heading towards this direction here, this realm here. Okay. The reason I'm not there yet is that I still have a blessings for being a monk that hasn't expired yet. As soon as they're gone, I promise that's where I go next. Most likely. Okay. So better hurry. When my blessings run out, no more pure land stuff, electric stuff. Okay? You on your own. Tôi nói cái ví dụ giống như tôi vậy. Tôi có cái phước, tôi thú với cái việc là tôi có tạo cái nghiệp sát, bên nghiệp ăn sát xong ăn như vậy, thì chắc chắn là tôi sẽ lọt cái đọa cái cảnh giới này. Lý do tôi chưa đọa tại bây giờ tôi vẫn còn sống, là tại vì vẫn còn phước để làm thầy tu. Khi nào phước đã hết rồi sẽ đọa. Thành ra lo lẹ, you better hurry up, tu lẹ, tại vì khi phước tôi hết rồi tôi sẽ đọa, không còn. As soon as my blessings run out, no more classes. Thì đọa là không còn lớp nghe, không có thiền, không có tịnh độ, không có giảng kinh nữa đâu. Okay, any other questions? Hurry up. You can't wait forever. Right, RJ? I'm young, I'm beautiful, I have all the time in the world, I'm desirable. What's the hurry? It's my dad who has to worry about it, not me. Yes. Any other questions? Yeah. In the sutra, the Earth Store Sutra, talks about repeating Earth Store Bodhisattva's name 1,000 times, or 10,000 times, or 100,000 times. Yes. In order to give the feeder, to give the baby a portion of life. Yes. Right. So I just wanted You read in advance. Sorry. You about page 300. Oh. I'm on page number 3. Oh, we're talking about birth stories. We get there in 10 years. There's no argument. There's no page 300. Không nói có kinh nói kinh tụng danh hiệu ngài Địa Tạng Bồ Tát 10.000 lần, 100.000 lần sẽ đưa bào thai có cơ hội để nó sống tốt, đời tốt. Nói là cái đó là trang 300, như tôi mới trang số 3. Okay? Yes. This is why we explain these things to you, so that you aware of it and say, yeah, by the way, it's an antidote. There's a way to deal with it. Okay? It's not like Mahayana people are like sadists who like to scare you and say, hey, okay, good luck. Sayonara. Have a good life. It's not like that. We scare you first. And then we say, yeah, by the way, turn off. Yeah. Hang in there, be patient. We can show you how to do it.
how to remedy the situation. You may not have to become a ghost king after all. Okay? Cho nên ông đại thừa nó khác với người ta vậy đó. Đại thừa là mình đồng dọa để cho ta sợ ra. Ta sợ xong đó. Đừng có nó, từ từ đi. Có liều thuốc đấy, đợi tí sẽ có liều thuốc. Rồi, chưa chắc là mình sẽ đọa mà mình chú kỹ đó nghe. So you never know. You never know. Yes, any other questions? Now you realize why we're progressing so quickly. There's so there are so many questions. Yes. Any other question? You see, we do things slightly differently. The people who lecture, they like to expound to you about the principles, about the depth of Mahayana and the beauty of knowledge. We are very low level. You know, we talk about icky stuff. Mấy thầy mấy cô thích giảng lý thuyết cao siêu, mình giảng đây giảng toàn cái tầm thường, cái mà thấp nhất, daily stuff. Okay? Why is that? That's Mahayana right there. Mahayana is love. Cái đó là đại thừa. Why is that? Mahayana, folks, is not about principles. It's not about how much you know. Tại vì đại thừa không phải là cái hiểu đại thừa không phải là hiểu về những cái lý thuyết đại thừa. Okay? Không phải là cái hiểu biết. Đại thừa là gì? Đại thừa là mình biết dùng bằng. Mahayana is in how much you can use your knowledge, not how much you. Okay? Đại thừa mình đó, phải biết nhiều và biết dùng nhiều. Okay. Time is running out. Final question now. Real final questions. I'm not on anger. Okay. I'm done on anger. You want more? I will write a book on that. Rồi thắc mắc gì nữa không? Thắc mắc về giận thì tôi phải biết sát sao. Yes, go ahead. You talk about the Qigong master attacked you while you were sleeping. Yes. Was there Dharma protector that's supposed to protect you? Yeah. But they're asleep too. You must be asleep too. Otherwise, I could have got hurt. Không phải buổi cái ông công quýnh tôi là sao bộ không có hộ pháp đó. Sao mà để tôi bị thương? Chắc là ông đang ngủ luôn. What do you want? I don't know. What do I know? If they decide to take a day off, what can I do? Fire them? They don't get paid anyway. Tôi làm gì được đâu, tôi đâu có trả tiền họ đâu mà sao bắt họ làm việc ngày đó họ đêm họ muốn nghỉ thì mình bị quýnh đó. It's just like sometimes just like help, and they ask for a day off and they forgot to tell you. Why are you so attached to getting hurt? It's part of life. Part of helping others, you have to get hurt. What's the big deal? You see, I hear the question is not about getting hurt. It's about, I don't want to get hurt. Danger, I don't want to get hurt. Danny, when you help someone, you have to get hurt. It's part of helping. If he can't kill me, then he can't kill the disciple, can he? See? All his dharma is directed at me.
once he cannot kill me, I know how to resolve his dharma, fix his, how to counter his dharma. In the future, he can't do any more harm to me or anyone under my protection. You have to pay the price to learn, Daddy. Nothing comes free. Right? Don't be afraid. Getting hurt, losing an arm, losing a leg. It's just life. In Mahayana will. Scared? Tôi nói là tôi nghe câu hỏi đó là thì các câu hỏi tôi nghe hai nghe đừng giúp người ta là mình sẽ bị thương, nguy hiểm quá, không nên giúp người ta. Muốn giúp người ta phải chịu thương, phải chịu trận, không có khổ nên giúp người ta mình khổ người ta phải khổ. Thì cái lợi là do mình khổ như vậy thì mình học được phải không? Phải trả giá phải học, phải trả giá thì mình hiểu cái pháp của nó đánh mình sao thì mình trị nó được hay sao nó đánh mình cũng được. Okay, he can no longer harm you once you overcome, once you fix it, once you fix your wound, can't harm you anymore. Call it vaccine. Okay, một khi mình bị thương giữa rồi thì sống luôn giống như mình chích thuốc ngừa, mình không bao giờ nó được. Phải trả cái giá, giúp người ta mà mình lợi, người ta phải lỗ, mình cũng được lỗ, sổ, phát cái sổ, phát tiêu thường, không chưa? Okay, does that answer your question? Okay. Then, thank you for your attention. Let's transfer the merit and virtue and stop here today. Okay?